Chào các bạn nhé. Hôm nay chia sẻ với các bạn cái cách để làm cho cái ổ cắm này nha các bạn, nó an toàn khi mình tắt nha các bạn. Thì hôm trước các bạn mình có giới thiệu chia sẻ cái cách đấu cái công tắc 3 chân ở cái đây. Thì các bạn hiểu cái nguyên lý ha. Thì luôn có một cái dây điện, kể cả khi mình đã bấm off rồi nha các bạn, thì có một cái dây nguồn 220 nó vẫn duy trì vào cái ổ cắm này. Giả sử như mình không có thấy đèn sáng nữa, nhưng mà trong cái ổ cắm này nó vẫn có một cái dây AC và ở đây ha. Như vậy thì khả năng bị giật vẫn có nha các bạn. Hôm nay chia sẻ với bạn cái cách mà đấu cái công tắc này để nó an toàn cho cái ổ cắm này nha các bạn. Nguyên lý của cái ổ cắm này, cái công tắc này các bạn, công tắc 4 chân này nè, là mình sẽ vẽ cái sơ đồ sẵn ở đây cho các bạn xem này. Đây là cái sơ đồ của cái công tắc 4 chân, là cái nguồn 220 nha các bạn, nguồn AC1, AC2 đi, thì nó đều đi qua cái chân công tắc hết nha các bạn. Và khi mà mình bấm on á, mình bấm on như thế này thì cái công tắc cả hai dây nó đều đóng và bóng đèn này nó sẽ sáng nha các bạn. Khi đó cái ổ cắm này các bạn sẽ đấu song song với cái bóng đèn. Đó, đây là cái nguyên lý của cái ổ cắm 4 chân. Như vậy khi các bạn bật off như thế này thì đều hai dây này nó đều không có đóng ha, và lúc đó thì dòng điện hoàn toàn bị ngắt ở bên cái ổ cắm này nha các bạn, nó sẽ an toàn. Còn ở đây là cái sơ đồ của cái công tắc 3 chân nha các bạn, như thế này đây. Thì khi mà các bạn đấu công tắc 3 chân như thế này thì giả sử như các bạn có bấm off thì nó vẫn chỉ là off của ngắt của một dây. Như vậy một dây ở trong này, nếu như các bạn mà cái dây phích cắm á, mà nó cắm ở cái dây nguồn mà nó là cái dây lửa ha, thì ở trong ổ cắm này các bạn đụng vào vẫn giật như thường nha các bạn. Thì hôm nay mình sẽ sửa chế cái ổ cắm này lại ha, để cho chế cái công tắc 4 chân để cho cái ổ cắm này nó an toàn nha các bạn. Đó, như bây giờ này mình có cái ổ cắm như thế này nha các bạn. Đó, thì kể cả khi mình đã tắt rồi, nếu như cái phích cắm mà mình cắm vào dây lửa thì nó vẫn sáng như bình thường nha các bạn. Đó, như vậy nó không an toàn tuyệt đối ha. Mình sẽ thay bằng công tắc 4 chân này, và cái ổ cắm này sẽ thành ổ cắm an toàn tuyệt đối luôn nha các bạn. Đây, mình sẽ thay bằng công tắc 4 chân ở đây ha. Thay rất là dễ luôn nha các bạn. Các bạn đẩy vô đây xíu nè. Đó, bên này cũng đẩy vậy nè. Đó. Đó, mình đã lấy ra được rồi. Và bây giờ mình sẽ đo kích thước ha các bạn. Và mình đục cái lỗ vừa cái công tắc 4 chân là được nha các bạn. Cái công tắc này các bạn thấy nó tương đối là như nhau ha. Mình chỉ cần mở rộng thêm cái chiều ngang là được nha các bạn. Đánh dấu và mình cắt nha. Sau khi mà quét xong nha các bạn, các bạn sẽ để cái chiều này ha. Đây chiều off này, chiều off là số 0 nha các bạn. Rồi mình đẩy xuống. Đó. Rồi bây giờ cách đấu dây như thế nào thì như theo cái sơ đồ này nha các bạn, theo cái sơ đồ này thì ở đây sẽ là hai dây nguồn này, hai dây nguồn AC này hai dây nguồn sẽ vào đầu này, chứ các bạn đừng có đấu hai cái này nha, hai cái cọc này là không đúng nha. Các bạn phải tính từ phía này này, phía ngoài vào trong nha các bạn, là hai dây này là hai dây AC đầu vào này. Khi các bạn nhấn công tắc này đóng á, nó sẽ điện nó sẽ sang bên hai dây này nha các bạn. Đó, dây nguồn 220 nha các bạn, dây nguồn 22 mình sẽ đấu như thế này là đúng ha. Đó, đó dây ổ cắm này các bạn ha. Và cái dây này mình sẽ nối sang đây, vì nó ngắn hơn nha các bạn, cho nên mình sẽ kiếm một đoạn dây mình nối từ bên này sang đây ha.
Đó, mình sẽ nối một dây sang đây là được nha các bạn. Đó, mình sẽ nối thêm cái đoạn dây này nha các bạn sang cái ổ cắm ha. Đó, nó đã chắc chắn rồi. Rồi mình sẽ nối cái phần này ha vô cái chân ổ cắm nữa là được nha các bạn. Đó, rất đơn giản như thế này thôi nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm điện và test thử. Các bạn thấy sáng nè. Rồi mình mở đèn ha, mình mở đèn này và tắt luôn nè. Đó, rồi khi tắt nè, khi tắt này cả hai dây đều không có nè, cả hai dây đều không có điện nè. Đó, và nó sẽ ngắt hoàn toàn nha các bạn. Rồi mình chia sẻ video về cái cách gắn cái ổ cắm cái công tắc 4 chân, các bạn tham khảo video ha. Rồi mình chúc các bạn thành công nhé. Nếu có điều gì thắc mắc các bạn để lại phần bình luận giúp mình nhé. Mình chào tạm biệt các bạn.